Xin chào mọi người, hôm nay mình sẽ hướng dẫn các bạn đi Hakone tự túc trong ngày ha. Để đi Hakone thì các bạn nên mua vé Hakone Free Pass nha. Bởi vì cái vé này á, nó bao gồm tất cả các phương tiện di chuyển cho chúng ta trong một chuyến đi. Chúng ta sẽ có một vé round trip xuất phát từ ga Shinjuku tới ga Hakone Yumoto và di chuyển không giới hạn trong khu vực Hakone như là đi cruise, cáp treo, xe bus, Tozan Train. Hakone Free Pass có hai loại là 2 ngày và 3 ngày. Mình sẽ mua cái vé 2 ngày ha. Mặc dù mình chỉ đi có 1 ngày thôi, nhưng cái vé 2 ngày cũng đáng để mua nha. Đây các bạn xem nha. Ở đây người ta so sánh cái giá vé của chặng đường mẫu thì cho thấy giá vé Hakone Free Pass 2 ngày còn rẻ hơn là mình đi lẻ ha. Đây cũng là cái chặng đường mà mình chọn đi trong 1 ngày. Nên mua vé Hakone Free Pass sẽ lợi hơn mà còn tiết kiệm thời gian nữa. Để mua vé thì các bạn có thể mua vé online trên Klook hoặc website của hãng Odakyū. Mình thì mua nhiều dịch vụ trên Klook nên mình mua vé trên Klook luôn cho tiện ha. Sẽ có 2 loại vé cho các bạn lựa chọn. Vé giấy nhận tại phòng vé hoặc là vé điện tử. Mình chọn cái loại vé giấy đổi tại quầy vì lúc mua mình chưa biết là nên đi ngày nào. Còn các bạn biết ngày đi thì có thể mua loại vé điện tử và dùng barcode để đi nha. Trước ngày đi thì mình sẽ tới phòng vé Odakyū ở ga Shinjuku để đổi vé và mua thêm cái vé upgrade từ xe thường lên xe Limited Romance Car Express nha. Các bạn lưu địa chỉ này và cứ đi theo hướng dẫn của Google để tới phòng vé. Lưu ý là họ chỉ làm việc từ 8 giờ sáng đến 4 giờ chiều nha. Thời gian di chuyển từ Tokyo đến Hakone tầm khoảng 2 tiếng. Nếu mà đi vé xe thường thì không đảm bảo lúc nào cũng có ghế ngồi vì vé Hakone Pass chỉ cover vé xe thường thôi, nên các bạn muốn đi Romance Car Express thì phải mua thêm cái vé upgrade này nha. Hoặc là các bạn cũng có thể tìm mua online vé Express Train này trên web của hãng nha. Đi tàu Express thì chúng ta sẽ không phải chuyển tàu mà đi thẳng tới trạm Hakone Yumoto luôn. Do đó sẽ nhanh hơn tàu thường khoảng 40 phút. Trên vé sẽ có số ghế ngồi cho các bạn nha. Đây là cái sơ đồ dễ hiểu nhất của những cái chặng đường đi đến địa điểm tham quan ở Hakone nha. Thông thường mọi người sẽ đi theo một cái vòng tròn như thế này. Tùy các bạn muốn đi theo hướng nào trước cũng được ha. Mình thì mình chọn đi cái cổng Tori trước nên mình sẽ đi theo cái hướng này và sẽ đi một vòng tròn đơn giản như vậy thôi chứ không đi thêm các hướng khác nữa do không đủ thời gian. Chúng ta sẽ đi tàu xuất phát từ ga Shinjuku đến ga Hakone Yumoto. Nếu các bạn đi tàu thường thì các bạn sẽ phải đổi tàu tại ga Odawara và đi tiếp đến ga Hakone Yumoto ha. Còn nếu như mà đi tàu Express thì sẽ đi thẳng tới Hakone Yumoto luôn. Rồi bây giờ chúng ta sẽ bắt đầu đi nha. Lối lên tàu ở ga Shinjuku thì sẽ ở ngay cái phòng vé, nên các bạn cứ đi theo địa chỉ phòng vé rồi đi tới lối vào Odakyū Line. Mỗi lần mà qua trạm chúng ta cứ đưa vé cho nhân viên ở trạm là được nha. Đi theo cái biển chỉ dẫn Limited Express Train để ra trạm tàu. Sau đó chúng ta sẽ kiểm tra mã số tàu, giờ tàu chạy và tìm đúng cái số toa tàu để đứng chờ nha. Mình chọn đi khung giờ sớm nhất thì được đi cái tàu GSE màu đỏ này ha. Mình thích cái tàu này hơn mấy cái tàu khác vì nó mới và sạch sẽ hơn nha. Tàu rất là rộng. Nếu các bạn đi 4 người thì có thể xoay cái ghế lại để ngồi đối mặt nhau thành một nhóm cho vui ha. Thời gian di chuyển cũng khá là lâu nên các bạn có thể mua đồ ăn mang theo lên tàu ăn nha. Sau khi đến ga Hakone Yumoto thì mình sẽ đến cái phòng vé này để mua vé Limited Express cho lượt về lại Shinjuku nha. Bây giờ từ Hakone Yumoto mình sẽ lên xe bus đi đến trạm Moto Hakoneko. Bây giờ mình sẽ đi theo biển hướng dẫn. Ra ngoài cửa thì mình sẽ quẹo trái ha. Rồi mình đi qua cái cây cầu vượt này để tới trạm xe bus nha.
Mình sẽ đi tới cái trạm số 2 và lên xe ở cái trạm số 2 này nha. Ở đây cũng sẽ có nhân viên đứng hỏi xem chúng ta muốn đi tới đâu để chắc chắn mình đứng đúng trạm. Nên các bạn cứ yên tâm nha. Cái line xếp hàng đông như vậy nè, nên mình không có kịp lên lượt xe này mà phải chờ thêm tầm 15-20 phút mới có chuyến tiếp theo. Tuy vậy thì cái lúc này mình đã đứng gần đầu tiên rồi, nên khi mà lên xe bus đó thì mình có chỗ ngồi. Chặng này đi cũng tầm 30 phút á, nên đứng cũng khá là mỏi chân nha. Đường lên núi á, thì hơi ngoằn ngoèo nè, xe bus nhét cũng hơi chật á. Các bạn bị say xe nhớ chú ý nha. Tới trạm Moto Hakoneko chúng ta sẽ xuống xe nha. Từ đây á, chúng ta sẽ đi dọc bờ sông tới cổng Heiwa no Tori màu đỏ này nha. Nhìn thì thấy hơi xa vậy thôi, chứ đi bộ thì cũng nhanh lắm. Nếu các bạn á, cũng giống như mình á, là nhất định phải chụp hình được với cái cổng này thì phải tranh thủ đi tới đây đầu tiên nha. Chỗ này á, các bạn chuẩn bị tinh thần là sẽ phải xếp hàng tầm 1 tiếng rưỡi mới tới lượt mình chụp nha. Mặc dù có biển thông báo á, là mỗi người chỉ được 3 phút chụp hình và không được làm ồn, vì đây là nơi tôn nghiêm á. Nếu mà không tuân thủ thì họ sẽ đóng cửa không cho chụp luôn. Mọi người thì ai nấy đều yên lặng hết, không một tiếng ồn luôn, dù là đông đúc lắm. Tuy nhiên á, thường nhiều người sẽ chụp lâu hơn 3 phút, nên mà xếp hàng dài như vậy nè, đợi cũng khá là lâu nha. Dù đợi lâu như vậy nhưng mà theo mình á, mình thấy đây cũng là một cái biểu tượng nổi tiếng của Hakone, nên mình thấy cũng xứng đáng chờ nha. Có điều á, mình nghĩ đi cái khung giờ như mình tới nơi là tầm giờ trưa, góc ánh sáng chụp hình cũng không được đẹp lắm. Mình cũng phải chỉnh sáng dữ lắm á, thì mới có hình hơi ổn một chút. Ok. Sau khi chụp hình xong xuôi hết rồi á, thì tụi mình tham quan chùa Hakone một lúc rồi đi bộ về lại cái trạm Moto Hakoneko lúc nãy mình xuống xe bus để lên cruise nha. Nếu các bạn có thời gian á, thì các bạn có thể ghé các quán ăn dọc cái đường này ăn và tham quan bảo tàng nghệ thuật Narukawa. Trong bảo tàng này á, có một cái góc ngồi uống nước và ngắm cảnh view hồ cũng đẹp lắm nha. Nhưng mà tụi mình không có thời gian, tụi mình bỏ qua cái địa điểm này. Bây giờ thì mình sẽ lên cruise đi từ trạm Moto Hakoneko cho tới trạm Togendai ha. Khi tụi mình quay lại trạm Moto Hakoneko thì thấy mọi người đã xếp hàng dài như vậy rồi, nên cũng sợ trễ giờ. Mình thì đứng vô xếp hàng, còn chồng mình thì đi 7-Eleven gần đó mua đồ ăn mang theo ha. Dù vậy á, thì mình vẫn không có kịp cái chuyến tàu này, vì đến lượt mình á, thì tàu đã đầy người rồi. Thế là tụi mình phải đứng chờ thêm hơn 30 phút mới có chuyến khác ha. Trong lúc chờ thì mình có thấy cái bảng giá upgrade vé lên cái khoang trên. Giá upgrade là 700 yen một người. Mình mà biết như vậy sớm á, thì đã upgrade ngay từ đầu, vì hàng này á, mình thấy rất là ít người đi. Vé này kiểu như là vé ưu tiên vậy đó. Mình sẽ được lên tàu trước nè, được lên khoang tàu phía trên, được lên bon tàu để chụp hình. Hôm nay thì núi Phú Sĩ không bị mây che nhiều, hiện ra rất là rõ luôn nha. Nhưng mà đỉnh núi thì chưa có tuyết nên cũng khó nhận ra đây là núi Phú Sĩ luôn á, nếu mà mình không nói ha. Thời gian di chuyển bằng tàu á, khoảng 30 phút, đến tới ga Togendai thì tầm khoảng 2 giờ chiều rồi. Bây giờ thì mình sẽ tiếp tục đi tới trạm Owakudani bằng cáp treo nha. Mình sẽ đi theo bản hướng dẫn để tới lối lên cáp treo. Ở đây có cái nhà hàng Togendai View. Nếu các bạn chưa ăn trưa thì có thể ghé ở đây ăn nha. Vừa ăn vừa ngắm cảnh view sông cũng rất là đẹp nè. Nhìn cái hàng dài xếp hàng như thế này á, thì lúc đó mình cũng lo không biết có kịp chuyến tàu về lại Shinjuku không nữa, mà còn một vài điểm chưa có tham quan. Đi cáp treo á, thì lượt đi liên tục chứ không có phải chờ như xe bus hoặc cruise. Nhưng lúc mình đi á, là mùa cao điểm nên du khách cực kỳ đông luôn. Thời gian xếp hàng để lên cáp treo cũng khá lâu. Trong lúc xếp hàng lên cáp treo thì họ có để khăn ướt cho mình lấy để bịt
mũi lại nha, vì cái khu vực Owakudani này sẽ có cái mùi gas rất là nồng. Ngồi trên cáp treo thì mình lại tiếp tục thấy núi Phú Sĩ. Hôm nay trời khá là đẹp, mây không có che đỉnh núi, nhìn thấy núi rất rõ, chỉ đáng tiếc là núi không có tuyết thôi. Owakudani là một khu vực núi lửa nổi tiếng nằm ở Hakone, Nhật Bản, nổi bật với những suối nước nóng tự nhiên và cảnh quan thiên nhiên tuyệt đẹp ha. Ở Owakudani, ngoài việc thu hút du khách đến tham quan nè, khu vực này còn có hoạt động khai thác đặc biệt liên quan đến sự hoạt động của núi lửa. Khu vực này còn có hoạt động khai thác lưu huỳnh từ suối nước nóng. Lưu huỳnh được sử dụng trong nhiều sản phẩm như xà phòng, mỹ phẩm và các sản phẩm trị liệu sức khỏe. Một trong những sản phẩm nổi tiếng ở đây chính là trứng đen ha, được luộc trong suối nước nóng chứa lưu huỳnh. Quá trình luộc trứng trong nước nóng này khiến vỏ trứng nó chuyển sang màu đen, và theo truyền thuyết ăn một quả trứng đen sẽ mang lại vận may và kéo dài tuổi thọ. Tranh thủ đi nhiều. Rồi quay rồi. Cái trứng đen xì lì. Cứng quá, thôi bỏ đi. Cứng á. Thôi bỏ đi. Còn ra khói luôn. Nóng không? Không. Sao nó ra khói vậy? Thì nó còn nóng. Em che lại cho nó đỡ chói. Cẩn thận coi chừng nóng. Nóng không? Vô thơm. Ăn một trứng là ăn hết nguyên trứng đi, được tăng tuổi thọ 7 năm á. Ăn hết nguyên trứng đi, rồi lột cho em cái khác. Wow, vàng vàng nè. Cái trứng nó ngon quá vậy. Ngon không? Thực sự thì view núi Phú Sĩ ở đây rõ lắm luôn á các bạn. Cái quả núi nó to dữ lắm luôn. Sau khi ăn uống, shopping xong á, thì tụi mình tiếp tục di chuyển đến trạm Seonsan ha. Chặng này á, thì mình vẫn là di chuyển bằng cáp treo. Các bạn cứ đi theo biển chỉ dẫn đi về hướng trạm Seonsan và trạm Gora nha. Lúc này thì mình đang đi theo cái hướng là đi xuống nha. Đến trạm Seonsan thì tụi mình đi dạo tham quan và mua sắm một vòng nữa. Sau đó thì mình sẽ di chuyển đến trạm Gora bằng cable car. Các bạn cứ đi theo biển chỉ dẫn ra Hakone Tozan cable car là được nha. Cái xe này có rất là ít chỗ ngồi, hành khách lại đông nên tụi mình phải đứng, mà cũng khá là nhồi nhét luôn nha. Đến trạm Gora thì các bạn có thể xuống tham quan công viên Gora nếu còn thời gian nha. Nhất là đi mùa lá đỏ thì chắc chắn phải nên ghé. Sau đó tụi mình tiếp tục di chuyển từ Gora về lại ga Hakone Yumoto bằng Hakone Tozan Train. Xe này thì mình thấy hơi cũ, dân địa phương đi cũng nhiều, xe đi khá là chậm và có đoạn sẽ đi ngược chiều do cái cung đường họ thiết kế như vậy, nên các bạn cứ yên tâm nha. Về tới ga Hakone Yumoto thì vẫn còn dư thời gian, chờ tầm 1 tiếng mới tới giờ tàu chạy. Nếu các bạn bị trễ chuyến tàu đã đặt thì có thể đi tàu thường về Shinjuku bằng vé Hakone Free Pass nha. Cá nhân mình cảm thấy Hakone là một địa điểm nên đi, tuy nhiên đi về trong ngày
này thì thời gian di chuyển khá nhiều, thời gian dừng lại để tham quan khá ít. Nếu không phải xếp hàng lâu thì mình nghĩ thời gian tham quan cũng thoải mái hơn. Nói chung nếu các bạn có nhiều thời gian thì nên plan đi 2 ngày ở Hakone, nghỉ lại qua đêm tại các nhà nghỉ truyền thống ryokan, tắm suối nước nóng ha. Chuyến đi này mình chỉ có thể đi 1 ngày tới Hakone nên mình cảm giác là chưa có đủ. Lên tàu về lại Shinjuku thì mình ghé một cái quán sushi để ăn tối. Mình không thích ăn đồ sống, nhưng mà tới Nhật mà không ăn sushi thì cảm thấy không có trọn vẹn lắm ha. Dù vậy thì mình phải công nhận là sushi ở Nhật rất ngon nha, chắc chắn là sẽ gây thương nhớ nè. Cái quán này chờ cũng hơi lâu ha. Anh muốn ăn nguyên cái set này không? Yeah, I want one set. Set. Trong đây thì không có ngồi ha, mà mình phải đứng ăn. Nó gọi là standing sushi bar. Cái quán khá là nhỏ nên không có nhiều chỗ. Ăn xong tụi mình về ngủ để mai di chuyển tới Kyoto. Các bạn nhớ đón xem video tiếp theo của mình nha. Cảm ơn các bạn rất nhiều.